Ốc cho nhanh ngon, ốc cho anh cái rai quê. Cho nhanh ngon, cho anh cái rai quê. Ốc cho nhanh ngon, ốc cho anh cái rai quê. Cho nhanh ngon, cho anh cái rai quê. Ốc cho anh corona, ốc cho anh cái rai quê. Cho nhanh ngon, cho anh cái rai quê. Ốc cho anh corona, cho anh cái rai quê. Cho nhanh ngon, cho anh cái rai quê. Cảm ơn con. Malual Ajieth thì vì nên biết đâu buồn đấy ai thiê của là cho con cho cái nhụy cho con À bí mật yên. quê mi thiên đẹp lên Quê mi thiên trên. quê tay trái nào Quê tay trái nào. cân Của Morocco. cho cả vài cân Malual Cái Ajieth quay kia Malual Ajieth. The release of this money because the situation here is not that good. Everyone knows since the universities closed, now that some of the universities Wale hukuma en hueta có đang đâm lông đâm Ở đâu vậy? rồi miệt kia con cái cái tròn Ở miền kia bác. Cho chưa là cho ở bên dưới. rồi khi gà đấy rồi Đã ra rồi bác. thế này trên bên ngoài nó nhà thì lấy rồi ra cái giáp Đi ngang lên hoàn nhắc rồi, nhắc cái đấy các bạn. rồi em mình thiên gà đấy cái nhà thì chưa tròn các bạn lấy nhà mình thì quê cũng nào còn nhà thì Nhà lên đấy mình chia chưa lại cho từ nào con. thế là không chạy với corona Corona không có vậy. hoặc là corona không chạy vậy Đến corona đến nhất bây giờ là chịu biao hay các bạn. ốc cho nhanh ngon ốc cho anh cái rai quê cho nhanh ngon, cho anh cái rai quê. ốc cho nhanh ngon ốc cho anh cái rai quê Cho nhanh ngon, cho anh cái rai quê. ốc cho anh corona ốc cho anh cái rai quê Cho nhanh ngon, cho anh cái rai quê. ốc cho anh corona cho anh cái rai quê Cho nhanh ngon, cho anh cái rai quê. mà cầm nước không Đông vậy. à chính cái tiền cũng Nhưng cái lửa cuối nhà này. cái nhà này cho A64 try mà bên À mình tin nó một cả bên. ấy nhà này muốn đèn của im nên mà trả đi của im như cẳng Ấy nhà này quả trôi này, nhà này apa nào, nhà này ba người đi chụp cho mình là buồn của mình. ấy nó chụp cho nó bên cái mình đã buôn để cho chúng ta cái chai nào hoặc là cho cái Misiri hoặc là cho cái Morocco cái mình tức qua nó không cái aman nhìn và chính cái gì kia ấy nó chụp kia chứ nhà này cái bên là cho ăn vào của city Đi nhà này nó đi chụp cho mình cũng đã thấy cái tiền pin ở America, cái chai này,แต่ว่า cho cái nó thì muốn thì Morocco, Ethiopia, và lấy nhìn cái corona bây giờ quay cái, in Malual Ajieth corona kan jawaban cho tin nhân ini malah lagi corona, well như lòng tuổi, well như vậy cái khi làm mình to well như là mình tin mà chạy chỉ làm được cái, rồi quay mình tiêu ai cho coi Malual Ajieth cái nào con lại chắc là coi để chính nó con quay vô với mình bây giờ quay cái corona, cho mình chú giờ rồi bắt quay chỉ làm cái cũng mấy đường bài, rồi bây giờ quay cái corona, cái con chuyên rồi quay không anh biết cái chính chính cái cái đó bằng gì anh chắc chính chuyện ngọn nha bây giờ anh chỉ năng ngồi đang ngồi cũng rồi là ngày người thế này bây giờ ba ba chục tiền ba đứa ăn quỷ hiện tại cho tin cái Malual Ajieth cầm ra cầm luôn mấy đồng, ấy là will one như ta chứ là will cái càng là cái you will one và chứ là will cả bên 3 million và chứ là 1 million và chứ là 250 Malual Ajieth là có nhiều cái nó nông có cái gì mà là gì, có paar là gì nữa qua, người ta ăn gì, người ta muốn chụp qua cái, người ta yêu vô noir, cái gì yêu vô luôn, phải chính cái vậy. Cô ấy cho luyện đến việc có cái gạo mạng nhìn, luyện cả 3 million, luyện cả 1 million, phải chính cái vậy. thế rồi đến one day cho chính chuyện yên 1 million ni chỉ cho cái proof là cái yêu thì tôi tiêu Malual Ajieth thì ino tí đã 1 million thì nó mình lego đại thì nó thế thì cầm embassy và lấy uzara em thì nó lego đã để nhốt Nhưng mà là giúp mình ngồi đó tôi bao vô tôi chỉ cái bên mar bình chân, để embassy, để you know vậy. Cái ngôi gì nó vô bên tin. When khi mình aja mình chọn cái aja dia phải chiếm chơi phải chiếm cái đi cái ni nó thì lý của khi mình vào chụp cho mình còn muốn rồi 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 giống như đó Malual Ajieth Malah lagi paar là gì nữa, mình đã cho rồi bắt, có ai đâu mà tùy, có ai biết đấy, có ai biết chứ, mình không có cái gì mà ở cái này bây corona kan ấy pan cái những phải lấy vào cái bên đó là cái gì bữa nay mình làm đến trong đi mà đi làm mình đâu pan cái đấy đó cũng mà tin nhìn Malual Ajieth đấy cũng là cái coi chỉ cái đồng ta đi cái gió kia mà yar bên yang mà char bila u đi cái nào chú có cho bên cha mình chăm cái cô đi tao bên cái chú có cho thêm cái chú đi cho bên you know now we think more no ten bank. We ka wara jiben be Ministry of Finance ke no chike jaba dir pin dan wi ku bukang ni. ayo kule Malual Ajieth lego da ben nyota e ngamu ke men e woni mo biodi de muke wala e udire muke wala ka ta safara lego da em bớt mình e embassy ta ke men mà là chỉ kiểu như đồ rằng tay với cỏ Malual Ajieth thì vì nên biết ra bu de ai tie kule la ve nyota ten o da nyoto ke ma ke wo ta ka no Malah lagi paar là gì nữa, và bên vô bây giờ là phải nhà đâu bên ngay tổ cái mịt, mình lại bé rồi còn chỉ làm này kì. ai chứ bé đâu, mình lại đó, là đâu mà đi anh biết đúng biểu cái chỉ là cho ban tiền thì là nằm bên, cái là nó không mà, nếu mà loạn nó ngắt tiền
Malual Ajieth kan kana tuwe ke na ti koni te te kinja ke China ka ke Turkey wala ta ke Morocco ye ka le jiran ho ti me bi corona be o wa ki ta space ma ba ke be lo ba ke be pal 250 wala 1 million ke ka tuwe ke da ti koni Malual Ajieth ni tinu ga pa chini ma jaru de jinga jatin ban ban jinu ke grar China ko Morocco mu dirten ja ye ni Ethiopia akira ke ko kum mo biat ban wa akira ke ke Malual Ajieth ko ti ko de awai ke corona Malual Ajieth ini ben ku lek ya e mo lo rot Malual Ajieth la ko da we ta ka so ka we ya ting man e Malual Ajieth ngai ran tu ko jot corona ya de kan Malual Ajieth ye la la ka 1 million ra tung la ko da 1 million ta no wa ka 1 million ya ting chit ke ta dali la ki na ke wa te mo wa ta ke mu de ngai ni ni ran ni tu di Malual Ajieth ya le ko chỉ là từ Malual Ajieth là khi này ran tu go ko ikin cho là nin bu ta bu mar bu ka be Malual Ajieth ko ga ke ban bi ko ga mi da bun ba tini ma ja awa ko ran ta ken do ko cho là mar no ba ngai tong na la bo ye ko yin Malual Ajieth ma mu ba te gi do le ayo ci luel ba zir ganda me bi ya ye toro ku ti ci tingar dum den wa ci tegi mu te gi do le kan Malual Ajieth chỉ là cái kan chi thiên là chỉ là cái yin lại nên buat taruh tu tinggal cuman kan elwe lain $1 bag $1 ti dong we Malual Ajieth na dong we Malual Ajieth kerang kan jolan nin ran dom $1 kan jolan nin pun mar Malual Ajieth wo mi dai iPhone nga pa ra cha na ke wo men apo da wo a ci ba na te gi chat ke Malual Ajieth ai no ku yom wa bara kon bala da tui budan te ki mu wi gen bunu mar wa cho khi mà yar ga pui lek ran kan tu la yin đây lâm mi cắt mi chiến qua cho cái giá lòng tươi cay nhìn ngon nó trăm quê đó bà cái giá từ từ ai cái bên kia ra cái thiết bura le wo ko ki dong chen ga cho le mi ye ku ga ke wo ki ko ma la quê miệt chơi chúng nó còn quê dục thì theo cái nó bên quê nó bên ya cho coi bên corona chứ còn tao cả quê wo mi tin ko ga wa ke ko da du de tin e jai na Morocco e America ga wa ke corona chim ki yo e mu tin da ya chim ki kan bố ấy đã bị giá thuốc cái cũng lên ý mà Malual Ajieth là quanh cái mít tà bài bên cái thì corona ring corona does not care ý Malual Ajieth gì mua của tin mà và phải ra đấy coi quan chỉ đồng bài chứ cái coi quan mày ô giờ coi quan một thứ lô bài bây giờ hai cái corona chỉ là cái là vậy cái ý Malual là cho mình cái chăm chơi ảo qua chăm cái sra bố khi mình là chính cái của chăm Malual cho cái quẹt vật ram giá quay vật cái sra là khi corona cho lấy quay cái kalau corona hai cái ini Malual Ajieth chỉ là đồng đầu quan chính Well, it's not the tower thing when the local thing can now got you quite when you come there. Corona to come then way. wo mi tin ku no ben chính cái đó ga be hai cái corona dun ja ran tin Corona virus does not care. ai mo Nigeria chinok ben banje chinok ben mo Nigeria Ben corona no ben mo England ya ben ni British ke dan wa dom pe nom tan do ya men ta pe Chắc pin gan quý Malual của chúng đây. Wajan wala jinok ba yan Masih pak binok ke Iran, nok Nigeria, ke China, ben British jadi dom super powers. Kayak nak luar lagi mayar jadi corona go to jadi macam man cikoi kuat we. Oke wada. Kayak Malual, ku luar lagi orang kuat go macam mana we nyong. chính cái yoga ý Malual Ajieth gì đó ku yo ba ngo ba ti ý coi quan chỉ go wo ka ba hai cái corona bi wa qua bi ka be Soalnya kisra ni ke yok lagi yok ke corona, kudu ke ke yok corona. kalau dia gitu ni ka jam pa ku jala cur ba ku jaya ku jok hai cái corona Coronavirus does not care. Coronavirus Does not care who you are, does not care. Coronavirus does not care who you are, does not care. You are president, Does not care who you are, does not care. you are doctor. Does not care who you are, does not care. Coronavirus, akhirnya ada pun kaya Malual dah nyai dah coronavirus. Ayah kau budak. corona ba là chỉ là ran ko la liu Iran coi ko là cái bộ quyền nhút nông cả ai cái đó We cái dia cái ngày we su kan con nhau nhà lain kan tum jaga bamul. Dia we roging kan. coi to ko nhà ku jai ni ka tum coi dia coi rugi na corona coi đó ai chỉ nhà tiêu ra này ara be ka dam ni wannan to ko ho ni Kalau dengan kemen je we aja kau jaga nyut we aja kau ben. Okey nya nyon okey kerai we. Okey corona okey kerai we. Okey corona jangan kerai we. We aja kau junub ben we ban junub. chú coi junub bên đun đấy Laki ro gawari.
Wa ra ba to ka to cho. Ya ko ben ko nyo ben ko mo yi tham đầu mà ben ko li ma lo al da ben cái cho là phải Malual Ajieth wal kai ko nyino mi la to wa ga ti ngai chin to ko ke. gam fa gam lo dam Ba dom. ba thêm Ba ten. in Malual Ajieth đó Malual Ajieth. kelagin A jalin. quay từ drum Koi ra gilu ben. đó ka pol bubin Cho ka pol gu. đó corona wa je ke Cho corona je la ke. cho mà corona cái dục Cho corona tapi wa. kita jauh dan tonin Kita tun min. dan kan cha 1 million In ka ni cha 1 million. bana 250 Ubana 250. en $1 In $1. aja kong dong we A chin cái tu te wa. à đi ra bên cái này A bi mo yin. we mi tin la ten We mi da ten. kita China Kita China. kan Ku Morocco. cho cả vài cái America. Malual wa Ya kan wa ke Malual wa kan. My God, God should help people. Where we bind that, we didn't follow it. So, actually, we calculate and work. What do you think about the delayance of your money? It is unfortunate because now this is not the first time the government is delaying the money. In 2018, the government approved 1.4 million and that money disappeared. We still don't know where that money ended. But now the government, in March 2020, the government approved again 3 million. But that money is almost disappeared. It was only 1 million that was released and that 1 million has not reached out now. And yet every day we are sleeping without food. The situation here is horrible. And our leaders who are in South Sudan, they need to understand this. This is the time when our government should support us. I don't see any other time when the government will be supporting us. Okay, as we have heard earlier, that everything has been closed. Banks have been closed. Your parents, you don't have access to them. Now, how are you getting food? How do you get food to eat? So it is actually hard because most of the time we sleep without food. Sometimes we have some friends, when we ask them, if we get something like 5 Egyptian pounds, we go and buy bread. It is only this bread that we feed on. It is very hard. Life is hard here. And we need our people who are back home to help us. This is the right time. We are asking each and everyone, either the government or well-wishers, any South Sudanese who are. So it is we are desperate. And with this the time we need our government to step in and help us. And how is the situation like in this in this pandemic? How is the situation like in Egypt? In fact, the situation is worse. Since we fall into the gap between task force, Ministry of Higher Education and Diversity, we're falling into the gap. The parents give up. The parents didn't give up the money. The money is supposed to usually give us. We have to hope that the government will not pay us. And now, the situation is worse. We have nothing to eat. We are just confined in one area, like the hostel, and no matter what, the others is not even visiting us to see how we are. They haven't written any letter also to give us the measures of how to protect yourself from the corona. So the situation is not that it's worse. Has the embassy said anything about your situation? Has anyone come from embassy to intervene to see you how you people are coping up in this situation? Nothing at all. Nothing at all. I'm quite sure all the investors around none of the hostel, any delegate from the embassy see the situation in the student are, nor they write any letter instructing how we protect ourselves. None of that. We are just alone. Only the government of Egypt is just accommodating us, but we pay on our own. Right now the month is almost ending. And if the month ends, we're asking for the amendment. Because the house can pay for our own. What is your last message to the government? Our last message to the government is to speed up the release of this money, because the situation here is not that good. Everyone knows since the universities closed, now that some of the universities they closed and they are not hosting the students here because they chase out the students in the hostels. Those students now they are roaming the streets. It is very hard. Some of them they have nowhere to stay, and they are exposed to the virus. When some of us even we are worried because we don't know if one of us catches the virus, who will be taking care of us, because the embassy is not in contact with us. Not even the government is doing it. They have said they are going to help us, but the money is not reaching us. Our last message is that to speed up the release of the money and to also to make a plan of taking us back to our parents. We cannot stand this situation. The situation is horrible and we need our government to take us back to our country.
if they want us to come back, maybe after the coronavirus is over, we'll come back to resume our studies. But right now, we are telling the government to speed up the release of the money to bail out of this situation, and so also to have a plan of taking us back to our country. That is our mission. Wherever South Sudanese are, I wish them to stay safe, and also our people back home, I wish them to stay safe. This is our last message. We want to tell our government to speed up the release of the money so that they can bail us out of this horrible situation, and also to have a plan of taking us back to our country. That is what we want right now. So can you finalize to the people? And we're quite getting to attend Ben. We are a jam. We are Bura holding. We are a jam. They are a jam. Can it come like the open? Now you open my chin and we'll see and doing but quite by Luella, low, would you keep ping choke the will? Kachi toy, Kachi yen will, Kachi Kuma yen will. In like a jam and Kakayaga take the Luella will, Chu Kuma yen will, and the chintrega, who over ban yen will. And we'll live by let Ukuma, Kani Ukuma, a little well, come back with what will I say, and we'll live by quite a kitchen again. Tunggu ba kuma da wato wannan chop lugu chama diga ge nyen la chinke marke ko bo fil nyot yen ki champu ya kuma ting ge ba bi re timin kina pengon kinan kam sa jene ajala wa ba bani tin ba gyal cham ne ki piro wo kwa ako yo bana kuma ka dai ba wato pir ci riare men tunggu laga kuma ramadan ki ban bu pir gadi kina ramadan ban ko kan riya ban ay ko lockdown ci bi jam yo ko tem ba kuma da bu ko gamu bi ban nyinde yo ko dil tem dama kuma biya tiriya da na bu ko be ban tem yi biya ti I anyway, Ena ba tem ko? Mukichin. Yen jom mukichin gen. In Malual. Yin wo topi wale le ukuma en wo topi ndani ba ken jala jam. Yen dong in Malual. Le yin wo ku yin ga topi wala le ga topi ndani Kira ke topi. Kaka ayin alam tu dulu di pati pun di tem je ya di kare di tem je. Kau kita marut nak kau acu ba ku nyuan kita makan ni. Na ci woda baden ko woni ya ka pi en piro tani je pir po den no. Na ga ka ga dam te ci ran den di ku ci mo na wa. Ka la ba ke ga ya. Lo ko wa ku ba ku cham ke ci ran awu ko yo bro. Ga iskola ci taw ga tin. Gam e yo wo su kun ga ai ta. Jala te o min tu. Ja ke ke cham awu e loy. Ku jala peren kwa. Chúng cái bang của nhau chỉ luôn là government, cái chỉ luôn là bộ của trên của coi, quay vào mới được kia, quay luôn nãy cho nhiều bạn, cái luôn là mấy cái bên quay vào chỉ government cái chỉ quay vào mới được kia rồi, chính để đâu cái nào cái đâm tới đàn chưa có yếu cái càng chỉ qua đây đâu chứ mình ai vừa cún cơ cho cái Martin cái là mà tin cái là cái cho lockdown cái ô coi cò hòa rồi ô pi rồi đến in là bây giờ là loài du can mọi nước rồi, đó là có cho nó vào Katiar Kurohi Kai, bin ke 60 or 40 bayok, bin atwal. Lakin metin kan dukaan artio kan ben wajar en waka kele. Ya kan le kan puja yok no. Kan ma bior kan. Cuma ni garang ma bior dit walain denai sogor sogor yang cham le kan kirwa cham che ya. Ku ke ki mi wa cha ka thoi chen. Ki alai engineers alai doctors. Wa ke ga road bana bumya ulo ma sai pa. Ko yin ma ma che ke minister of health ki ga medical student ka. Ini mah biar kan, yuk, kita japir kan, yang macam itu pun ada. Cingkiran, berbar. Mungkin apa ada pada yang kini ni kan. Ini Malual Ajieth, orang kaya kau nyu biwa bika yang ni. Apa kira apa? Ini Malual Ajieth lepas kan mah biar kan lepas jam. Ini Malual Ajieth. Ini Malual Ajieth, ini kini mana cingkat jauh itu, jauh itu ni. Is it enough? Iran ka dai kan For whoever is going to watch this, you need to know that we are not playing. What we are doing is what is paying us is what we want you to know. We know there are some people who will be upset that we are doing traditional things. It is the situation which is compelling us. But it is Iran, the Yin was I don't be beautiful.
we be guilty. It is how you are. You sometimes you need to tell the people how you are. We talk in right. Where we are is bad. Wo wa go me. We need what to eat. Okay, wa ja lo chale. Be no hukuma. Jala fere. We are in the middle. We don't know between the parents and the government. Fere na jam wo. Ajin be ku yo hukuma ke mo itu. The parents are saying we cannot support it because the government has released the money. Hukuma anoga ko kingersi. And within the government, there are some people who don't want to release the money. Why when na ki turun jam wa jal ke ga jal kwati. Some people, when there is something that has come out, they use it as an opportunity to help themselves. Ye you ira dai ban. Whoever is going to watch this, Share it share it. and we move in. Need to know that If you blow wa jira. we are not playing. Ijin lo. We are doing the right thing. Kwa ko dem wo ka yu wo nyo do. It is the pain that we want you to know. Ko ga ko le. We are, thank you Cái so hoài much. chứ bé ngon, khi hoài chứ bé ngon, ba dạy bé. Chùa bé ngon ô, chùa bé ngon, mày à, chùa bé ngon ô, Chùa bé ngon. mày à, chùa bé ngon ô, Chùa bé ngon. anh con chùa bé ngon ô, Chùa bé ngon. đi cho đó lên chùa bé ngon, ra ra lên cho đó lên chùa bé ngon.